Đây là những hình ảnh được chụp từ cụm 4 camera của Xiaomi 13 Ultra sắp được ra mắt với sự hợp tác cùng Leica. Chúng ta thấy ngay cả tiêu cự 120mm tương ứng 5x và khẩu độ f3.0 tương phản sáng tối đều thể hiện rất là tốt. Thứ nhất là vùng tối có noi nhưng không bền. Dù sở hữu cảm biến nhỏ nhưng nhờ tiêu cự lớn và khẩu độ lên tới f3.0 thì máy vẫn có khả năng xóa phông vật lý, xử lý ven tóc rất là tốt. Màu da lên đẹp ngay cả khi chụp những người mẫu da màu, tương phản sáng tối, và đặc biệt là khi chụp trời có nắng rất là đẹp, màu vàng lên thích mắt, và nó cũng có khả năng xóa phông tiền cảnh như phần lưới mắt cáo chúng ta thấy ở đây. Trong khi đó phần chân dung vẫn được nét rất là hoàn hảo. Trong những thế hệ gần đây, Xiaomi đã không quá tập trung vào khả năng xử lý HDR, vì vậy chúng ta có thể có được những bức ảnh hoàng hôn rất là đẹp ở đây với nắng vàng rực rỡ. Này tiếp tục được duy trì ở trong tiêu cự 3,2x tương ứng với 75mm ở khẩu độ f1.8. Thấy có vùng sáng vùng tối đều lên rất là thích mắt và sống động. Anh ở khi ảnh chụp ban ngày thì sự tương phản này vẫn thể hiện được rõ rệt giữa chủ thể và những người xung quanh. Điều này giúp chúng ta có những bức ảnh trông đời hơn. Nhất là bức ảnh cô dâu chú rể dưới đây có cảm giác cháy nhẹ ở phần váy cô dâu, mang đến bức ảnh 3D hơn, kết hợp với những phần tối như dây treo quần áo. Trong bức ảnh này chúng ta thể tưởng tượng được nắng vàng rực rỡ như thế nào thông qua phần tóc bị cháy của ông chủ, ánh sáng hắt qua khe cửa, trong khi bên trong nhà được làm tối nhưng vẫn giữ được chi tiết tốt. Da mặt lên đủ đúng sáng, xử lý ánh sáng màu sắc tiếp tục được thể hiện đồng nhất trên camera 1x khi chụp một người đàn ông trong khu vui chơi với phần tương phản cực kỳ rõ ràng. Người đàn ông được làm đen, trong khi đó sân khu vui chơi vẫn không quá sáng, chỉ có ánh sáng hắt ra từ chiếc đu quay. Bức ảnh chụp đèn lồng cũng vậy, trong bức ảnh này người ta không cần một người để sáng, chỉ cần chi tiết đèn lồng lên tốt, rực rỡ, không bị quá cháy là được. Nó mang lại cảm giác sống động và thực tế hơn. Mình rất thích bức ảnh khi chụp đủ sáng này, có thể cảm nhận rõ sự mộc mạc của cánh đồng dưới ánh nắng, cũng như là màu da lên cực kỳ chi tiết nhờ cảm biến 1x, rất là sống động. Trong khi đó nó có khả năng xóa phông vật lý tốt, có thể thấy rõ thuật toán của Xiaomi không can thiệp quá nhiều vào khâu hậu kỳ của bức ảnh, khi chúng ta có được một bức ảnh rất là tự nhiên, mướt mát, màu da lên đẹp, nhẹ nhàng, không bị gai góc quá. HDR xử lý thông minh khi những vùng cháy sáng nhẹ như là miếng dưa hấu hay ven tóc đều được thể hiện tốt, mang đến bức ảnh sống động. Trong khi bức ảnh chụp một người đàn ông lớn tuổi thì 13 Ultra lại thể hiện rõ được sự phong trần từng trải của người đàn ông này nhờ tông màu rất là Leica, cũng như cách xử lý vùng sáng tối cực kỳ đẹp mắt tinh tế của máy. Bức ảnh chụp cô bé này cũng vậy, chúng ta có thể cảm nhận rõ cái hương vị của một buổi sớm mai và sự tận hưởng thiên nhiên của cô gái đang chơi với chú ngựa đồ chơi. Màu sắc, ánh sáng, các thứ đều thể hiện rất là hoàn hảo. Ngay cả ở camera siêu rộng thì chúng ta cũng có thể thấy rõ cái sự chi tiết cũng như HDR được thể hiện một cách thông minh, không quá đẩy vùng tối lên, trong khi chi tiết vùng tối vẫn được giữ lại rất là tốt. 4 camera của 13 Ultra cũng cung cấp thêm hai tiêu cự nữa, đó là 2x và 10x. Trong đó tiêu cự 2x được crop từ cảm biến chính 1x, tiêu cự 10x được crop từ tiêu cự 5x. Sự thay đổi về camera của 13 Ultra không chỉ đến từ việc tiêu cự 1x có hai khẩu độ khác nhau, mà còn đến từ cụm 3 cảm biến mới IFX8, 5.8 với đầy đủ các công nghệ của cảm biến chính. Hứa hẹn sẽ mang đến nhiều đột phá về camera di động trong năm nay.